Xin chào các bạn đến với Trung tâm Gia đình Alpha. Mình là Hằng, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu chủ đề thời kỳ nhạy cảm của trẻ. Cái danh từ thời kỳ nhạy cảm lần đầu tiên được sử dụng khi con người nghiên cứu cái sự phát triển của động vật. Nhà giáo dục học Maria Montessori trong quá trình nghiên cứu và làm việc trực tiếp với trẻ đã phát hiện ra trong quá trình trưởng thành của trẻ cũng xuất hiện một cái hiện tượng tương tự. Từ đó bà đã đưa ra nguyên lý về thời kỳ nhạy cảm của trẻ, đồng thời vận dụng cái nguyên lý đó vào việc giáo dục trẻ và đã góp phần không nhỏ vào cái việc nâng cao trí tuệ cho trẻ. Vậy thì thời kỳ nhạy cảm của trẻ là gì? Nhà giáo dục học Maria Montessori đã định nghĩa cái gọi là thời kỳ nhạy cảm là chỉ trong quá trình từ 0 đến 6 tuổi, trẻ chịu sự chi phối của sức sống. Trong một giai đoạn nào đó sẽ chuyên tâm tiếp thu những đặc trưng của sự vật ở trong một môi trường nào đó, đồng thời liên tục lặp lại trong quá trình thực tiễn. Sau khi vượt qua thời kỳ nhạy cảm này, tâm lý và trí tuệ của trẻ sẽ phát triển lên một tầm cao mới. Chúng ta có thể hiểu nôm na thời kỳ nhạy cảm của trẻ như là một cái cánh cửa cơ hội. Và khi cánh cửa cơ hội mở ra, tức là bắt đầu thời kỳ nhạy cảm về một cái lĩnh vực nào đó, thì trẻ sẽ tiếp thu những kiến thức và kỹ năng của lĩnh vực đó một cách rất là nhẹ nhàng, rất là thoải mái và vô cùng hiệu quả. Và khi mà cánh cửa cơ hội đóng lại, tức là thời kỳ nhạy cảm về cái lĩnh vực đó đã khép lại, thì cái việc học hỏi của trẻ về cái lĩnh vực đó trở nên vô cùng khó khăn, hoặc là thậm chí trẻ không thể tiếp thu được những cái kiến thức và kỹ năng của cái lĩnh vực đó nữa. Chính vì vậy, nhiệm vụ của các bậc cha mẹ và của những nhà giáo dục là phải tận dụng được cái thời kỳ nhạy cảm để có cái sự hướng dẫn và giúp trẻ vượt qua thời kỳ nhạy cảm một cách dễ dàng và thuận lợi. Nếu như những đứa trẻ nào mà được cha mẹ và gia đình quan tâm hoặc là được theo học ở một cái cơ sở giáo dục tốt, thì trẻ sẽ được tạo mọi điều kiện để vượt qua cái thời kỳ nhạy cảm một cách dễ dàng. Từ đó tâm lý và trí tuệ của trẻ sẽ phát triển một cách rất là thuận lợi. Ngược lại, những cái đứa trẻ không được đi học sớm mà còn phải sống trong một cái gia đình mà thiếu sự quan tâm của cha mẹ, hoặc có quan tâm nhưng không đúng cách, thì trẻ sẽ bị bỏ lỡ những cái giai đoạn của thời kỳ nhạy cảm. Từ đó khiến cho cái việc tiếp thu những cái kiến thức và kỹ năng của trẻ trở nên vô cùng khó khăn, ảnh hưởng đến sự phát triển tâm lý và trí tuệ của trẻ. Cho nên mình khuyên những bậc cha mẹ nên quan tâm và để ý đến những cái thời kỳ nhạy cảm của trẻ để có cái sự hướng dẫn và giúp đỡ trẻ vượt qua những cái thời kỳ nhạy cảm một cách dễ dàng. Đừng có cái suy nghĩ là ôi con mình còn nhỏ mà nó biết gì đâu, từ từ mai mốt nó lớn lên rồi nó học. Chính cái suy nghĩ đó của cha mẹ đã khiến cho trẻ bị bỏ lỡ cái thời kỳ nhạy cảm, là một cái giai đoạn vàng để tiếp thu những cái kiến thức và kỹ năng cho cái sự phát triển tâm lý và trí tuệ sau này của trẻ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu ảnh hưởng của thời kỳ nhạy cảm đối với đời sống của con người. Trong cuốn sách Thời kỳ nhạy cảm của trẻ, tác giả đã đưa ra 2 ví dụ để giúp người đọc hiểu được ảnh hưởng của cái thời kỳ nhạy cảm đối với cái đời sống của con người như thế nào. Ví dụ thứ nhất là 2 em bé Kamala và Amala được sói nuôi và được tìm thấy ở Ấn Độ vào năm 1920. Khi mà được phát hiện ra thì người chị là khoảng 7-8 tuổi, còn người em khi đó được khoảng 2 tuổi. Khi mà được phát hiện ra thì tuy 2 em bé này có hình dáng giống con người, nhưng mà những cái hành động thì giống như sói, như là thường hoạt động về đêm, thường chu lên, đi bằng 4 chân và thích ăn thịt sống. Và 2 em bé này đã được người lớn cho mặc quần áo, hướng dẫn những cái hành động và những cái sinh hoạt cơ bản của con người. Tuy nhiên cái mức độ tiếp thu của 2 bé rất là chậm, và sau 1 năm thì cái người em đã qua đời. Người chị thì đến năm 12 tuổi mới biết đi bằng 2 chân và nói được một vài từ đơn giản. Cái mức độ phát triển trí tuệ của em bé này khi được 12 tuổi thì giống như một cái trẻ sơ sinh bình thường. Cái ví dụ thứ hai là một cái người lính sống trong rừng tại Đông Nam Á hơn 20 năm sau chiến tranh thế giới thứ hai.
khi mà người lớn được phát hiện và đưa về hòa nhập lại với cuộc sống của con người bình thường, thì ban đầu người lớn cũng gặp một số khó khăn trong cái việc hòa nhập và gặp một chút khó khăn trong cái việc giao tiếp với lại những cái người khác. Tuy nhiên sau một thời gian ngắn thì cái người lính này đã trở lại hoàn toàn thành một cái người bình thường. Vậy thì cái nguyên nhân do đâu mà một em bé được sói nuôi 7 năm và một người lính sống hoàn toàn biệt lập với lại cái thế giới con người trong vòng hơn 20 năm lại có sự khác biệt như vậy? Nguyên nhân là người lính tuy sống hơn 20 năm tách biệt với lại xã hội loài người, nhưng tuổi thơ của ông, những cái thời kỳ nhạy cảm của ông đã trải qua như một người bình thường. Còn em bé tuy chỉ sống với sói có 7 năm thôi, nhưng 7 năm đó lại là cái tuổi thơ của trẻ, lại là những cái năm tháng diễn ra những cái thời kỳ nhạy cảm của trẻ. Và khi mà được người lớn phát hiện ra thì cái thời kỳ nhạy cảm của trẻ đã kết thúc và cái cánh cửa cơ hội của trẻ đã đóng lại. Cho nên cái việc học tập những cái kỹ năng kiến thức đối với trẻ là vô cùng khó khăn. Qua hai ví dụ này chúng ta hoàn toàn có thể hiểu được ảnh hưởng của thời kỳ nhạy cảm đối với cuộc sống của con người nó quan trọng như thế nào. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu những cái thời kỳ nhạy cảm của trẻ. Đầu tiên là thời kỳ nhạy cảm về ngôn ngữ, diễn ra từ 0 cho đến 6 tuổi. Thì từ 0 đến 6 tuổi, nếu như trẻ được tiếp xúc với lại cái môi trường ngôn ngữ hoàn hảo, môi trường ngôn ngữ phong phú, thì cái khả năng phát triển ngôn ngữ của trẻ rất là tốt. Cái thời kỳ nhạy cảm về ngôn ngữ của trẻ trải dài từ 0 đến 6 tuổi qua rất là nhiều giai đoạn. Sự phát triển tốt của trẻ ở giai đoạn trước sẽ là tiền đề để trẻ phát triển một cách thuận lợi ở giai đoạn tiếp theo. Chính vì vậy, cha mẹ cần phải quan tâm đến sự phát triển ngôn ngữ của con ngay từ khi em bé mới sinh ra. Nếu như cha mẹ nghĩ đơn giản rằng là nó mới sinh ra mà, nó làm gì biết nói, nó còn nhỏ mà làm gì biết nói, từ từ rồi nó cũng biết nói thôi. Và cha mẹ để mặc trẻ, không trò chuyện với trẻ, không tạo ra môi trường ngôn ngữ hoàn hảo phong phú cho trẻ, để mặc trẻ xem điện thoại, xem tivi và cứ nghĩ rằng là đến 3 tuổi thì nó sẽ nói được thôi, thì đó là một cái suy nghĩ hoàn toàn sai lầm. Tuy là đến 3 tuổi cái thời kỳ nhạy cảm về ngôn ngữ của trẻ vẫn còn, nhưng từ 0 cho đến 3 tuổi trẻ đã bỏ qua rất là nhiều những cái giai đoạn trong cái thời kỳ nhạy cảm về ngôn ngữ. Vì vậy cho nên đến 3 tuổi cha mẹ mới hướng dẫn con về ngôn ngữ, thì lúc đó là đã quá trễ cho cái sự phát triển ngôn ngữ của trẻ. Thời kỳ nhạy cảm tiếp theo đó là thời kỳ nhạy cảm về trình tự, diễn ra từ 2 cho đến 4 tuổi. Cái giai đoạn này trẻ tiếp nhận thế giới bên ngoài theo một cái trình tự và một cái trật tự không đổi. Trình tự và trật tự này dần dần trở thành cái trình tự nội tại bên trong của trẻ. Và khi mà cái trình tự, cái trật tự này được thỏa mãn thì trẻ sẽ cảm thấy rất là an toàn. Ngược lại, khi mà trình tự, trật tự không được thỏa mãn thì trẻ sẽ cảm thấy rất là bất an. Đây là cái giai đoạn quan trọng để hình thành thói quen ngăn nắp cho trẻ. Mình lấy ví dụ cho các bạn dễ hiểu về thời kỳ nhạy cảm về trình tự của trẻ. Ví dụ như là bình thường là bố đưa con đi học, tuy nhiên hôm nay bố bận cho nên là mẹ sẽ là người đưa con đi học, thì em bé tỏ ra rất là khó chịu, vùng vằng, không vui, tỏ ra là không thích được mẹ dẫn đi học. Nếu như người lớn không hiểu thì sẽ cho rằng là ôi cái đứa trẻ này nó chứng, nó kiếm chuyện, mẹ đưa đi thì cũng vậy thôi, bố đưa đi cũng vậy thôi, ai đưa đi mà không được mà phải vùng vằng như vậy. Tuy nhiên đây là cái giai đoạn nhạy cảm về trình tự. Trẻ đã thiết lập cái trình tự bên trong của nó là sáng ra bố sẽ đưa con đi học. Hôm nay thay đổi về cái trình tự đó thì trẻ nó cảm thấy không vui, cảm thấy bất an. Chính vì vậy cái giai đoạn nhạy cảm về trình tự này là một cái cơ hội tốt để cha mẹ hướng dẫn con những cái thói quen về ngăn nắp. Ví dụ như là chơi đồ chơi xong thì phải dọn, ngủ dậy thì phải dọn giường như thế nào thì theo cái trình tự như thế nào, thì trẻ sau một thời gian tập luyện thì
trẻ nó sẽ thiết lập cái trình tự đó. Một cái thời kỳ nhạy cảm tiếp theo là thời kỳ nhạy cảm về cảm quan, diễn ra từ 0 cho đến 6 tuổi. Đây là giai đoạn quan trọng để phát triển cho trẻ 5 giác quan: thị giác, khứu giác, thính giác, vị giác và xúc giác. Thời kỳ này trẻ sẽ hứng thú với mọi sự vật hiện tượng xung quanh và mong muốn được nhìn, được sờ, được ngửi, được nếm những cái sự vật đó. Và khi được hướng dẫn một cách cụ thể rõ ràng thì trẻ sẽ hình thành nên những cái chuẩn cảm giác. Từ đó cái việc tìm hiểu, nghiên cứu những cái sự vật hiện tượng của trẻ trở nên một cách dễ dàng và trọn vẹn hơn. Thời kỳ tiếp theo là thời kỳ nhạy cảm với những cái sự vật nhỏ bé xung quanh, diễn ra từ 1 tuổi rưỡi cho tới 4 tuổi. Ở giai đoạn này trẻ sẽ hứng thú và thích khám phá mọi sự vật xung quanh mình. Chính vì vậy cha mẹ và những nhà giáo dục cần tạo ra những cái môi trường phong phú, thuận lợi để cho trẻ có điều kiện để thỏa mãn cái thời kỳ nhạy cảm này. Tiếp theo là thời kỳ nhạy cảm với các động tác, diễn ra từ 0 cho đến 6 tuổi. Đây là một cái thời kỳ thuận lợi để cho trẻ phát triển về vận động, bao gồm cả vận động thô như là leo, trèo, chạy, nhảy, và vận động tinh là vận động của các cơ nhỏ đòi hỏi sự kết hợp giữa tay và mắt, như là cắt, sâu, xỏ, nặn, cầm bút. Cái việc mà giúp cho trẻ được vận động, được luyện tập những cái kỹ năng về vận động, ngoài việc giúp cho trẻ phát triển về thể chất, về sức khỏe, về sự khéo léo, còn giúp cho trẻ phát triển về tâm lý và trí tuệ nữa. Thời kỳ nhạy cảm tiếp theo là thời kỳ nhạy cảm về phát triển xã hội hóa, diễn ra từ 2 tuổi rưỡi cho đến 6 tuổi. Đây là một cái giai đoạn thuận lợi để dạy trẻ về ý thức, về tình cảm với lại cha mẹ và những người thân, về đạo đức và những cái tiêu chuẩn đạo đức, về giới tính và những cái hành vi mang tính chất xã hội. Ông bà mình có câu là dạy con từ thuở còn thơ, thì đây chính là cái giai đoạn để dạy cho trẻ về những cái hành vi xã hội, những cái tiêu chuẩn đạo đức. Nếu như cha mẹ mà bỏ qua cái giai đoạn này và nghĩ rằng là nó còn nhỏ mà nó biết gì, mà không dạy dỗ trẻ về những cái đạo đức, những cái chuẩn mực về hành vi xã hội, thì sau này rất khó để có thể hướng dẫn trẻ lại những cái hành vi và những cái chuẩn mực đạo đức. Thời kỳ nhạy cảm tiếp theo là thời kỳ nhạy cảm về tập viết, diễn ra từ 3 tuổi rưỡi cho đến 4 tuổi rưỡi. Đây là một cái giai đoạn mà trẻ rất là hứng thú với lại việc viết. Trẻ có thể cầm bút và viết mọi lúc mọi nơi. Cha mẹ có thể hướng dẫn con bằng những cái hoạt động tiền học viết, giống như là những cái hình minh họa trên đây. Ví dụ như là cho trẻ viết trên cát, hoặc là viết ở trên gạo, rồi cho trẻ xếp hạt theo chữ, rồi cho trẻ đồ theo chữ, vân vân. Thì đây là những cái hoạt động mà trẻ rất là hứng thú và tạo tiền đề cho cái việc học viết sau này của trẻ. Thời kỳ nhạy cảm tiếp theo là thời kỳ nhạy cảm về tập đọc, diễn ra từ 4 tuổi rưỡi cho đến 5 tuổi rưỡi. Cái giai đoạn này trẻ rất là hứng thú với việc đọc, thích đọc sách, thích đọc những cái chữ mà xuất hiện ở môi trường xung quanh của trẻ. Thì người lớn mình có thể giúp trẻ ở cái giai đoạn này những cái việc như là mua sách, cho trẻ đọc sách cùng với trẻ, tạo ra một cái môi trường chữ viết phong phú để cho trẻ có thể đọc mọi lúc mọi nơi. Thời kỳ nhạy cảm tiếp theo là thời kỳ nhạy cảm về văn hóa, diễn ra từ 6 đến 9 tuổi. Thì trong cái giai đoạn này trẻ rất là hứng thú về âm nhạc, về địa lý, về thiên văn, về văn hóa ở các vùng miền. Trên đây mình vừa chia sẻ với các bạn những kiến thức cơ bản về thời kỳ nhạy cảm của trẻ. Hy vọng những cái kiến thức này mang lại ích lợi cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và hẹn gặp lại các bạn ở những chủ đề tiếp theo.